Tín hiệu có này. Đấy. Tín hiệu nháy này. Đấy. Nháy một bên nhá. Bên này nhá. Wow. Sao rồi? Chắc cái này bị loa rồi. Không vấn đề gì cả. Cứ mong để chờ trông một tia sáng hy vọng một ngày vui. Một kênh này xuống kênh dưới này. Anh yêu buồn đông sẽ lòng cô đơn an phận chỉ mong tự ly lỡ duyên có đáng hợp được. Ok anh em. Hello lại chào anh em nhá. Hôm nay mình lại xem lại cái con này bảo hành. Con này nghe nói là bảo là nó không có lời à. Cái này cũng vẫn để đây CT 1.0 để đấy mà là không có hiệu gì. Giờ mình thử test nguồn thử nhá, xem nguồn nó có chậm chọ gì không nhá. Tiên phải test nguồn. Nguồn nào. Vẫn đánh lè, vẫn hoạt động bình thường. Hoạt động bình thường. Xem có tín hiệu gì này. Có tín hiệu. Bên này có này, có tín hiệu này, một bên có này, bên này có hai bên đều có mà. Đây. Mất rồi. Mất. Bên này có không? Vào cái bóng này. Đưa tín hiệu vào xem nhé. Quả kêu to thật đấy. Đưa tín hiệu vào nha. Kết nối tín hiệu cái. Quạt kêu mạnh nhỉ. Có tín hiệu có này. Đấy. Tín hiệu nháy này. Đấy. Nháy một bên nhá. Bên này nhá. Wow. Sao rồi? Chắc cái này bị loa rồi. Không vấn đề gì cả. Giảm lại xem nhá. Cái này mà
sao lại khách lại mang đến lại bảo là không phát nên lời. Chỉ sẽ đời ta người yêu hơn bao xa lại hậu làm em thấy nói rõ có lẽ bên anh thay đổi chỉ để xa dần đắm quên Một bên đường này, kênh thứ hai này. hay chỉ là lời nói hứa anh em trong phút giây giống như em đã từng lối em đã bỏ đi lối em đã bỏ đi còn dày vào trong tâm trí em tâm em Tức là nó không có bát hay sao anh em? Hầu như là mất bát. Lấy cái nhạc khác này mà. Mất bát à? Đâu phải. Ồ, vậy có việc chi nhỉ? Không việc chi mà là khách là bảo là bị lỗi. Lá trầu và buông câu còn thêm vui thắm mộng tình anh đời. Vậy là không bị chia nhau. Đây. Rồi, không bị chia tiện đây thì mình cũng tháo ra để cho anh em xem. Cái con này là con mình đóng lấy này. Đấy, mình đóng lấy mà thời gian nó cũng sử dụng lâu rồi. Nói chung con này phải 3-4 năm rồi. 3 năm rồi. Nói chung là 3 năm là cái chắc rồi. Để mà nói là nó cũng hết bảo hành này kìa. Bởi vì bảo hành 3 năm mà. Bảo hành 3 năm mà lỗi đổi. Thì hôm vừa rồi mình muốn đổi cái khác cho khách dùng. Khách họ bảo là con này nó chạy ok cho nên bảo sửa con này lại. Đây. Có ngày tháng này này 23. Đấy, 23 là hơn 3 năm rồi. Tháng 3 đúng là cũng được 1 tháng rồi. 3 năm 1 tháng rồi đấy. Đấy, còn đang tem đấy đấy. Móc mèo này. Đấy. Anh em ạ. Đây là còn đang nguyên của nó nhá. Đấy. Nhưng không phát hiện ra cái gì hết, mà nó vẫn chạy bình thường đấy. Thế nhá, bây giờ mình lại găm điện lại và phát cho anh em xem nghe này. Kênh 1. Quạt đi là chạy hơi mạnh.
chờ trông một tia sáng hy vọng một ngày vui bên. Cho cái loa này lên tí này. Một kênh này xuống kênh dưới này. Anh tình buồn ngàn đông sẽ lòng cô đơn an phận chỉ mộng từ ly lỡ duyên có đáng hợp được. Ok anh em, cái này là đúng cái hôm 18 hôm 18 vừa rồi mang xuống. Thì mình cũng nói với anh em là đôi khi là khán hôm đấy nó còn đang trong Tết ấy, còn đang vào cái 19 tháng Giêng, đang bận mình không kiểm tra. Nhưng cái này là chắc chắn là bị cái kết nối đường dây này. Kết nối đường dây của âm thanh đấy anh em ạ, đường dây tín hiệu đây này, tức là bị cái đường dây tín hiệu này nên nó nghe tiếng nó không được ngon, thế là nó nhỏ đi rồi nó mất đi ấy, tức là nên nói là bảo nó mất đi luôn. Nhưng hôm sau đấy anh về lấy cái âm đi lấy một cuộc đẩy khác về thì anh lại xuống anh mua một cái cặp dây đây này, một cặp dây Canon này. Thì hiện bây giờ là nó đang dùng cái âm đi cái cục đẩy của mình. Từ hôm nọ là nó lấy cái dây này, nhưng không biết là dây này hay là dây kết nối từ cái đường tín hiệu đây. Bây giờ nó đang dùng tạm với con đồng đi đấy. Bây giờ thì nói chung là mình cũng tháo cho anh em thấy chi tiết như vậy rồi. Mình sẽ lắp lại đấy. Mình nói với anh em là cái hàng mình đóng đây đấy là mình cũng làm cũng lắp ráp lắm. Đây này, mùng 3 tháng 2 năm 2023 này. Tức là mình đóng xong được khoảng độ 1-2 tháng gì đấy, là không được 1-2 tháng rồi, mấy ngày rồi lấy điện nó xuống lấy luôn. Biến áp này cũng biến áp mình tự mình quấn lên này đấy, mình quấn đấy toàn bộ đấy. Còn cái mạch này là cái mạch, hai cái mạch này là 2 hãng này, mạch công suất này là 1 hãng này, còn mạch nguồn như là 1 hãng này. Mạch nguồn như với cái vỏ như đi theo cùng 1 hãng này. Đấy. Còn sò ở đây thì mình đóng cái loại sò nó hơi cao tiền tí đấy. Đấy, không phải cái loại sò rẻ tiền của Toshiba. Thì mình để từ hôm đó đến giờ cũng mất 10 mấy ngày. Mình bận quá mình không làm được. Ok anh em. Đấy, nó không vấn đề gì mà khách họ vẫn mang xuống. Cách đây 2 hôm mình cũng gặp một con âm ly ấy. Con âm ly là cũng cái bệnh là cắt này. Kiểu cắt này. Gặp con âm ly thì có cái tội, có một cái là họ không siết cái con ốc này lại. Cái đế trạm này thì nó không giống như con âm ly. Còn đây là nó có phần này, phần là nó có ngắt xúc này. Đấy. Còn kết nối line in này, line
vấn đề gì. Những bảo lạ nhà bảo hành hết bảo hành cái lại bị, nhưng mà đấy là cũng do cái người sử dụng là như vậy. 24 sò. Đấy. Đây là biến áp là 62V này. Nhé, biến áp à 62V nhân 62V nhân 17V và 12V. 12V là dùng cho quạt. Cái quạt này kêu hơi to này, nhưng mà to mới là khỏe nhé. Đấy, dây đồng 100% này. Cái này là mình mở ra một cái là nó có luôn như vậy này. Bởi vì mình hay lưu lại những cái ngày làm biến áp này. Biến áp mình tự quấn đấy, phê mình cũng mua và tự ráp phê này. Phê đây phê mua chứ không phải phê cái loại phê của âm ly là không được anh em. Phê âm ly nó độ rộng của nó không đủ vòng. Ok nha anh em nhá. Và mình xin bye bye anh em nhá. Cảm ơn anh em đã vào xem kênh của mình nhá.